Quy chụp quy trình điều trị Covid-19 làm nộ đại thư bệnh nhân số 17, thói ích kỷ lấn át cả lòng biết ơn. Đến ngày 6 tháng 3 thì cả Hà Nội không ngủ được sau khi phát hiện ca bệnh Covid-19 thứ 17 và những ca liên quan ngày sau đó. Lúc đó thì rất nhiều người đã tin rằng việc xử lý những người không trung thực khai báo, phòng dịch sẽ sớm diễn ra thôi. Và dư luận dậy sóng bất bình trước những thông tin trên tờ tạp chí Mỹ nước ngoài. Người nhà bệnh nhân thứ 17 nói rằng cô ta bị mạng xã hội kỳ thị, bị bệnh viện làm lộ bí mật đời tư khi điều trị Covid-19 tại Việt Nam. Những ngày gần đây, khi tình hình dịch bệnh Covid-19 đã lắng xuống rất nhiều, khi nhiều ngày liên tiếp không xuất hiện các ca lây nhiễm trong cộng đồng, người dân đang dần dần trở lại với cuộc sống mới và nỗ lực thúc đẩy trở lại với nền kinh tế. Nhưng ngày hôm qua, mạng xã hội lại bùng lên những cơn icon, những dòng trạng thái từ ngạc nhiên đến bức xúc trước những thông tin trên một tờ tạp chí của Mỹ nói về ca nhiễm Covid-19 đầu tiên tại Hà Nội là bệnh nhân thứ 17. Và qua trao đổi với phóng viên, thì lãnh đạo một bệnh viện đầu ngành về truyền nhiễm cho rằng trước đây thì Thủ tướng đã chỉ đạo việc cân nhắc xử lý những người vi phạm trong vụ dịch. Bệnh nhân này có lẽ đã nhận được sự trừng phạt nặng nề từ dư luận nên cô ta đã thoát được việc bị xử lý hành chính. Nhưng qua việc xuất hiện trên bài báo trên tạp chí ở nước ngoài về việc phòng chống dịch và chữa trị bệnh nhân thứ 17 với rất nhiều quy chụp sai sự thật, thì ông đang quan sát việc những người có trách nhiệm sẽ xử lý hành vi không khai báo trung thực của cô này. Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Thị Vân Anh là giám đốc Trung tâm Y tế quận Hai Bà Trưng, Hà Nội, tại thời điểm phát hiện ra ca bệnh thứ 17 ngày 6 tháng 3 năm 2020, nhắc lại, đúng là đêm hôm đó cả Hà Nội đã không ngủ sau khi phát hiện ca bệnh số 17 và những ca có liên quan. Từng cả đêm cùng với đồng nghiệp đi điều tra dịch tế, lịch trình di chuyển của những bệnh nhân mắc Covid-19 để xác định người tiếp xúc tại thời điểm dịch bệnh ở Hà Nội căng thẳng nhất. Thì bác sĩ Vân Anh còn nhớ mãi những lo lắng khi cả con phố Trúc Bạch buộc phải phong tỏa, cả bệnh viện Hồng Ngọc phải đóng cửa với hàng loạt các y bác sĩ bị cách ly. Sau đó thì tại cộng đồng là chuỗi ngày điều tra truy vết các ca F1, F2, F3 theo lịch trình duy trình dày đặc của bệnh nhân số 17, mà bệnh nhân ấy thì đã không nói ngay từ đầu. Và tại bệnh viện, việc điều trị cũng đã khẩn trương và tận tâm cho bệnh nhân thứ 17 cùng với những người lây bệnh, điển hình là người bác nhiều lần trong cơn nguy kịch. Covid-19 là bệnh lây qua đường hô hấp, rất dễ lây nhiễm nếu không phòng hộ. Chính vì vậy thì chính phủ Việt Nam, Bộ Y tế đã có các khuyến cáo hạn chế đến vùng dịch, đeo khẩu trang phòng hộ và khai báo trung thực về lịch trình di chuyển, lịch sử dịch tễ để khẩn trương truy vết, bao vây, xử lý dịch, tránh lây lan ra cộng đồng. Tất cả mọi người đều hiểu, lo lắng và tuân thủ, nhưng đây đó thì vẫn có những con người không có ý thức, không có trách nhiệm và đã gây ra ảnh hưởng lớn cho cộng đồng và gây ra hậu quả cho xã hội, tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Thị Vân Anh bày tỏ. Và xong, điều khiến vị bác sĩ này cảm thấy buồn nhất là sự việc khi đã qua đi, lòng người đã bao dung và dần quên đi, thì những người liên quan lại tung ra những thông tin sai sự thật. Theo bạn Linh, một bạn đọc chia sẻ, từ khi bệnh nhân thứ 17 xuất hiện ở Hà Nội, lây nhiễm bệnh cho người khác, thì cửa hàng của bạn Linh đã phải đóng cửa, 5 nhân viên phải nghỉ từ tháng 3 đến tận bây giờ. Đấy là cửa hàng của em chỉ rất bé, còn bao nhiêu các công ty, doanh nghiệp khác, những người lao động mất việc, mất thu nhập, mất công ăn việc làm. Dịch bệnh đến thì bất kỳ ai cũng phải có trách nhiệm phòng chống và không thể chỉ vì ích kỷ cá nhân, đòi hỏi riêng của mình với thái độ quy chụp, vinh váo như vậy, cô Linh chia sẻ. Dân mạng sôi sục xung quanh câu chuyện bệnh nhân thứ 17 chữa Covid-19 ở trên báo Mỹ. Bệnh nhân số 17 đã trở thành tâm điểm chỉ trích của cư dân mạng sau khi xuất hiện trên tờ The New Yorker của Mỹ trong một bài viết chủ đề về chống dịch Covid-19 tại Việt Nam. Bệnh nhân thứ 17 từng khiến dư luận phẫn nộ vì dấu lịch trình di chuyển của mình. Đầu tháng 3 năm 2020 thì bệnh nhân Nguyễn Hồng Nhung, 27 tuổi, được xác định là ca dương tính với Covid-19 đầu tiên tại thành phố Hà Nội và là bệnh nhân thứ 17 của cả nước, tức là bệnh nhân thứ 17. Và ngay trong những ngày tiếp theo thì cả nước đã liên tục ghi nhận những ca mắc Covid-19 mới có liên quan đến bệnh nhân này, bao gồm cả người nhà, người giúp việc và cả những hành khách ngồi chung với chuyến bay với cô. Tuy nhiên thì vào thời điểm đó thì điều khiến dư luận và cư dân mạng phẫn nộ
Không phải Nguyễn Hồng Nhung trở thành ca mắc Covid-19 đầu tiên tại Hà Nội sau một thời gian yên ắng, mà lại vì cô gái này đã che giấu lịch trình di chuyển của mình để qua mặt cơ quan chức năng và tránh bị cách ly tập trung khi nhập cảnh vào Việt Nam. Và hậu quả là cả con phố sầm uất nhất nhì Hà Nội, con phố Trúc Bạch, nơi bệnh nhân thứ 17 sinh sống, bị phong tỏa trong nhiều tuần và sinh hoạt của toàn bộ cư dân trên con phố bị đảo lộn. Rất nhiều hộ kinh doanh bị thiệt hại nặng nề với giá trị rất khó đồng đếm. Trong khi bệnh nhân thứ 17 không gặp tình trạng quá nặng nề khi mắc Covid-19 và nhanh chóng khỏi bệnh, thì bệnh nhân 19 chính là bác gái của nữ bệnh nhân 17, lây nhiễm Covid-19 trực tiếp từ cô gái thứ 17, lại diễn biến vô cùng nặng và trở thành ca bệnh nặng nhất tại miền Bắc vào thời điểm đó. Và có lúc bác này đã ngừng tim. Rất may mắn với những nỗ lực tuyệt vời của đội ngũ y bác sĩ Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương thì đã giúp bệnh nhân thứ 19 vượt qua cửa tử và phục hồi sau chuỗi ngày rất dài nằm điều trị. Hành động không khai báo trung thực của bệnh nhân thứ 17 trong bối cảnh dịch Covid-19 diễn biến rất phức tạp đã thổi bùng làn sóng bức xúc trong dư luận xã hội. Vào thời điểm đó thì trên các trang mạng xã hội ngập tràn những bình luận tiêu cực nhằm vào nữ bệnh nhân này. Và một điều rất đáng nói, ngay sau khi sự việc xảy ra thì bệnh nhân thứ 17 chưa từng một lần công khai gửi lời xin lỗi đến những người bị ảnh hưởng bởi sự vô ý thức của mình, hoặc là gửi lời cảm ơn đến đội ngũ y bác sĩ đã điều trị cho mình, dù là trên trang cá nhân hoặc trên bất kỳ phương tiện truyền thông đại chúng nào. Bất ngờ xuất hiện trên tạp chí của Mỹ. Và bẵng đi một thời gian rất dài thì mới đây bệnh nhân thứ 17 cùng với cô chị gái lại tiếp tục gây sóng mạng xã hội khi bất ngờ xuất hiện trên tờ tạp chí The New Yorker của Mỹ trong một bài viết chia sẻ với những nỗi khổ của hai nhân vật này trong suốt thời gian chữa bệnh tại Việt Nam. Và trong bài viết thì tờ The New Yorker đưa thông tin bệnh nhân thứ 17 đã bị tổn thương khi phải hứng chịu những chỉ trích và thậm chí là sự sỉ nhục của người dân tại Việt Nam chỉ vì bởi cô mắc Covid-19. Dù vậy thì bài viết không hề đề cập đến chuyện cô gái đã khai báo gian dối để trốn cách ly và gây hậu quả nặng nề cho Việt Nam, mà đó chính là nguyên nhân khiến cô hứng chịu sự chỉ trích từ dư luận. Cư dân mạng quốc tế sôi sục và phẫn nộ. Và dường như nội dung của bài viết trên tạp chí The New Yorker nhằm tẩy trắng cho nữ bệnh nhân thứ 17 khi biến cô từ một người khai báo gian dối, làm ảnh hưởng đến công cuộc chống dịch tại Việt Nam, thành nạn nhân đáng thương của những lời chỉ trích và châm biếm ở trên mạng xã hội. Tuy nhiên, thì những nỗ lực này đã bất thành một lần nữa khi cô này tiếp tục phải hứng chịu sự phẫn nộ của cư dân mạng. Và rất đáng chú ý, và khác với hồi tháng 3, thì lần này nữ bệnh nhân thứ 17 còn phải hứng chịu sự chỉ trích của những cư dân mạng ở nước ngoài. Bài viết bởi bệnh nhân thứ 17 của tờ The New Yorker đã phải hứng chịu rất nhiều phẫn nộ của cư dân mạng. Sau khi tờ The New Yorker chia sẻ bài viết về bệnh nhân thứ 17 trên trang Facebook chính thức của mình, bài viết này đã thu về hơn 40.000 lượt reaction, 14.000 lượt bình luận và 3,2 nghìn lượt chia sẻ. Và trong số đó hầu hết là những bình luận chỉ trích bệnh nhân thứ 17 vì đã không kể đúng sự thật ở trong bài viết này. Ngoài ra khi truy cập vào fanpage của tạp chí trên Facebook thì không khó để nhận ra người dùng mạng để lại bình luận bày tỏ sự phản đối trong rất nhiều bài viết khác nhau. Trong đó thì các tài khoản bình luận câu chuyện có hàng trăm lượt bình luận đến những người từ nước ngoài. Và dù các ý kiến bình luận đến từ nhiều người dùng khác nhau, nhưng tất cả đều có sự chung sự bức xúc trước nội dung sai sự thật của bài viết này. Bài viết này đã bỏ qua sự thật rằng cô ấy đã nói dối để tránh bị bắt đi cách ly và bắt buộc theo yêu cầu của chính phủ Việt Nam. Một cư dân mạng bình luận trong bài viết của tờ The New Yorker và nhận được rất nhiều sự đồng tình của cư dân mạng. Cô gái này xứng đáng nhận được giải Oscar khi đóng vai nạn nhân, và lẽ ra thì cô ấy phải bị nhốt lại và không được đối xử tốt sau những gì cô ấy đã làm với đất nước. Và nếu cô ấy không nói dối về lịch sử du lịch của mình và tuân thủ tất cả các quy tắc cách ly thì chúng tôi sẽ không giận cô ấy. Và bất kể cô ấy giàu có hay địa vị ra sao ở trên xã hội, làm ơn hãy đi khỏi Việt Nam và đừng bao giờ quay trở lại nữa. Một người dùng Facebook khác bình luận và nhận được hơn 9.000 lượt bày tỏ cảm xúc đồng mình. Đất nước, con người Việt Nam đã hết lòng cứu chữa cho cô ấy. Và để rồi giờ đây cô ấy quay ra trách móc mọi người ở Việt Nam và cho rằng chỉ vì cô ấy giàu nên cô ấy mới bị như vậy. Thật đáng hổ thẹn. Hy vọng cô ấy sẽ không bao giờ quay trở lại Việt Nam nữa. Một cư dân mạng khác nhận xét: một nửa ổ bánh mì thì vẫn là bánh mì, nhưng một nửa sự thật thì sẽ không còn là sự thật. Đừng để mọi người phải phẫn nộ với những bài viết sai sự thật như thế này. Bệnh nhân thứ 17 đã không khai báo về tình trạng sức khỏe
và thông tin liên quan đến chuyến đi của mình, khiến Việt Nam phải vất vả hơn trong quá trình chống dịch. Và thêm vào đấy thì cô ấy và người thân đã được trị một cách miễn phí. Vậy thì cô ấy muốn đòi hỏi điều gì nữa? Một người dùng Facebook khác bình luận: thật nực cười, cô ấy cho rằng mình bị ganh tị vì sự giàu có. Không ai ganh tị với cô ấy cả. Mọi người chỉ đang tức giận vì sự dối trá của cô ấy. Không chỉ một, cô gái này đã nói dối tận 2 lần. Một lần khi nhập cảnh vào Việt Nam, và giờ đây thì ở trên báo chí của Mỹ, cô ấy rất là tệ và không xứng đáng quay trở lại Việt Nam. Một cư dân mạng khác bày tỏ sự bức xúc. Hiện tại thì bài viết về bệnh nhân thứ 17 trên trang Facebook của tờ The New Yorker vẫn đang tiếp tục được nhận một lượt bình luận rất lớn từ người dùng mạng xã hội trong và ngoài nước, với lượng tương tác vượt trội so với tất cả các bài viết khác trên trang này. Và đa phần trong số đó là những bình luận bày tỏ sự phẫn nộ với những thông tin thiếu sự thật mà bệnh nhân thứ 17 đã chia sẻ trên tờ tạp chí này.